mấy mà con gà này quý vị. 2 con nhưng phải 1 con đâu. Cái gà này hồi làm gì mấy? Gà đó hồi chiên nước mắm, còn kia nè. Chiên nước mắm với nấu cháo nha quý vị. Rồi, chiên nước mắm nấu cháo. Gà nồi, gà thả vườn, có lý nha. Chiên nước mắm bỏ nước mắm vô lăng hay sao á? Chiên vàng cái rưới nước mắm vô cái nó giòn. Dạ, chiên vàng rồi rưới nước mắm. Con thấy hình như là phải nặng chút chanh nữa mới nó da nó mới giòn mới. Thêm chút chanh nữa. Dạ. Nay thằng cu nó đòi quá cho nên bà nội thằng cu nó mua một thịt heo kho tàu. này 1 ký em á. Ký. Dạ, em mua 1 ký thịt heo. Theo một chút làm với một hộp vịt, có hộp vịt nữa nha, hết hộp vịt rồi. Chút nữa là làm thịt heo kho tàu. Kho xong rồi ướp xong rồi chút xíu chặt mấy cái dừa xiêm thả vô. Rồi mình nấu lửa than cái gì. Nấu lửa than cho nó nhừ ra, nó mềm ra. Đó, mình thả nước dừa. Rất là ngon nha. Đây cho các bạn. Bà nội cung giờ làm gà, xào gà. Chiên hả? Gà chiên nước mắm. Đây gà chiên nước mắm này cả nhà. Gà chiên nước mắm. Thịt nó săn giòn ngon lắm má. Thơm ghê. Đã. Thịt nó vàng tươi, da nó vàng tươi à. Tuyệt vời. Này vô giùm con ơi. Nắp không có được, khỏi đậy đi, ông nội để hở ra, ông nội chặt dừa khỏi đi. Ngon tuyệt vời luôn. Mặt này khô quá trời. Trời ơi chạy ra nó dọc quá má ơi, quậy quá. Má này má cháy tỏi làm gì nè má? Còn 3 cái gà đi xào nấu bánh canh. Nấu bánh canh nè. Gà nấu bánh canh. Đây. Thịt gà này nấu bánh canh này cả nhà. Dạ. Wow. Bánh canh. Cô nước rồi con nấu mà đứng ngay ống khói. Cô. Dặn nước cho nội cho cô. Dặn nước vô đây. Dặn nửa thao nha. Thôi dặn miếng đi, dặn nổi miếng. Dặn miếng thôi, lẹ lên. Dặn miếng nước mưa á. Xào cho săn đi. Được rồi, để nó đi, cô để đó đi, để lên. Sao để dưới đây con hả? Cu tí này. Giờ đây nè má. Xào xăng. Rồi. Bắt đầu giờ hầm. Dạ. Trời đảo quá. Để con đinh lên thôi. Không, để đi, để từ từ mà nắng. Dạ được, con để đây nha má. Tạm đi. Để banh ra cái chả thịt gà coi nó hấp dẫn. Rồi, đúng là hấp dẫn thiệt chứ. Gà chiên nước mắm. Gà chiên nước mắm. Con nhớ người ta chiên bệ chứ không có chiên cục như mình má ơi. Cái phết nãy con đương cầm mà. Ca hả? Thôi để ra đây uống đại đi. Khỏi kiếm gì chứ. Thơm nữa má. Rồi nấu bánh canh. Đã. Hôm nay lại được ăn thịt gà nữa. Sướng. Wow, đã. Tô dầu nữa. Mình có hầm củ gì không má? Nấu bánh canh. Có củ dừa không má? Củ dừa hả? Dạ. Lát nấu bánh canh dạ con cưng. Dạ củ dừa vô nữa. Trời cây dừa nó phụ chút. Chút xíu mà. Trái còn quá trời luôn. Dạ. Rồi xăng này. Dạ cho em đem